bầy ngựa pony hoang dã bơi vượt sông hàng năm ở Virginia, tin từ Chinko Tiki, Virginia. Hàng chục chú ngựa pony hoang dã đã thực hiện chuyến bơi vượt sông truyền thống vào hôm thứ Tư 29 tháng 7 từ Asa Tiki đến đảo Chinko Tiki. Năm nay đánh dấu kỷ niệm 90 năm chuyến bơi lịch sử của những chú ngựa lùng đến đảo Chinko Tiki, một sự kiện đã xảy ra mỗi năm từ năm 1925 cho đến nay. Những chú ngựa pony đã được quy tụ lại ở trên đảo Asatiki, một hòn đảo do cơ quan lâm viên quốc gia Hoa Kỳ sở hữu. Bởi vì cơ quan lâm viên chỉ cho 150 chú ngựa pony ở lại trên đảo để duy trì nội giống, cho nên một số ngựa con sẽ được tách khỏi đàn trong một sự kiện được gọi là làm chuồng cho pony. Những chú ngựa con này sau đó được bán đấu giá để gây quỹ cho sở cứu hỏa địa phương. Mỗi năm thì hàng trăm người đến khu vực này để chứng kiến sự kiện thường niên nổi tiếng nhờ vào cuốn tiểu thuyết Sương mờ Chinko Tiki năm 1947 của nhà văn nữ sĩ Marguerite Henry.